Lễ hội Sen Đồng Tháp lần thứ 3 đang cận kề. Trước thềm lễ hội, Công an phường Cao Lãnh vừa tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, thể hiện quyết tâm tạo môi trường an toàn, văn minh để người dân và du khách yên tâm tham gia các hoạt động lễ hội. Tại hội nghị, các đại biểu được quán triệt kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự với trọng tâm bố trí lực lượng, phương tiện và trang thiết bị phù hợp, tăng cường nắm tình hình, chủ động phòng ngừa, phát hiện và xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự. Đồng thời, tập trung đấu tranh với các loại tội phạm như cướp giật, trộm cắp, lừa đảo, ma túy và các hành vi vi phạm pháp luật khác có thể phát sinh trong thời gian diễn ra lễ hội Sen Đồng Tháp năm 2026. Bên cạnh đó, các lực lượng được phân công chốt trực, phân luồng giao thông, hướng dẫn và sắp xếp phương tiện tại các điểm giữ xe, tăng cường tuần tra vũ trang, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách. Lãnh đạo Công an phường Cao Lãnh yêu cầu cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động rà soát thực tế, bổ sung phương án phù hợp và sẵn sàng xử lý hiệu quả các tình huống phát sinh.